Xin chào các bạn quay trở lại kênh Bí mật của 5% người giàu có. Đây là kênh chia sẻ kiến thức góc nhìn về tầm nhìn, tư duy và cách thức giúp bạn có thể tìm thấy bản thân bạn còn yếu điểm nào, từ đó tìm được lối đi cho bạn để trở nên giàu có. Trong thời gian tới, mình hy vọng cuốn sách Bí mật của người giàu do mình viết, tổng hợp từ những gì trải nghiệm được hơn 11 năm sau khi rời ghế trường đại học, sẽ mang lại cho bạn những tư duy đúng đắn, tầm nhìn, cách lên kế hoạch để cuộc đời bạn hạnh phúc, giàu có, thoải mái và ổn định. Xin chào, tôi là Albert Nguyễn. Video tập 2 bí mật của 5% người giàu. Chúc bạn một ngày vui vẻ, sáng tạo và năng động. Các bạn xem nội dung chia sẻ ở bên dưới. Hy vọng video mang đến kiến thức, tầm nhìn, tư duy, chìa khóa để bạn đạt được thành công. Video tập 2 này mình xin chia sẻ câu chuyện sưu tầm được, cũng là nội dung cuốn sách mình đang viết. Bài viết số 1, câu chuyện hai người đào than và sự khác biệt tư duy của người giàu và kẻ nghèo. Khi nào bạn cảm thấy không công bằng hoặc ganh tị với những người giàu có vì họ luôn đáp ứng được mong muốn một cách dễ dàng? Bao giờ bạn tự hỏi bản thân tại sao lại có sự phân biệt giàu và nghèo? Tại sao một số người kiếm tiền dễ dàng đến thế? Có thể sự khác biệt đó là do may mắn, sinh ra trong gia đình giàu có, sinh sống ở một quốc gia thịnh vượng, có một công việc tốt. Nhưng yếu tố chủ chốt tạo ra sự cách biệt giàu và nghèo nằm ở lối suy nghĩ. Câu chuyện dưới đây sẽ giúp bạn hiểu sự khác biệt giữa cách nghĩ của người giàu và của người nghèo. Cũng có thể bạn sẽ học được điều gì đó về cách đầu tư làm sao cho thông minh. Chuyện trong dân gian kể rằng có một người đàn ông nghèo, ngày không ăn đủ 3 bữa. Anh ta thường ngẩng nhìn trời và than cho số phận của mình rằng là hàng ngày làm việc cực nhọc cũng chẳng đủ ăn, trong khi lão hàng xóm ăn nhiều hơn, làm lại rủng rỉnh tiền tài. Than mãi rồi cũng động đến trái tim Thượng Đế. Ngài ban cho người đàn ông nghèo một điều ước. Người đàn ông nghèo đáp: xin Thượng Đế hãy biến lão hàng xóm thành nghèo khổ như con để xem rồi ai hơn ai. Nếu như lão ấy rút cuộc tài giỏi hơn nên giàu sang hơn con thì con nguyện không oán trách gì nữa. Thượng Đế gật đầu nói: được. Thế rồi lão nhà giàu hàng xóm bỗng chốc nghèo nàn. Thượng Đế ban cho mỗi người một ngôi nhà tranh vách đất trú thân vào một quả núi.
Mỗi ngày người nghèo và người giàu nọ đều có thể đào than trên núi đem bán, lấy tiền nuôi thân. Người nghèo vốn thường quen với cuộc sống khổ cực. Việc đào than đối với anh ta chẳng có việc gì khó, nên ngày đầu tiên đã đào được một xe than chở xuống núi bán lấy tiền và dùng toàn bộ số tiền để mua đồ ăn ngon mang về cho mẹ già con thơ ở nhà. Người giàu vốn chưa bao giờ làm việc nặng nhọc, đào một lúc lại nghĩ mồ hôi đầm đìa khắp thân mà vẫn chưa đào được bao. Trời nhá nhem tối, anh ta mới chất được đủ một xe than để mang xuống núi bán lấy tiền. Rồi anh ta chỉ mua vài cái bánh đủ cho cả gia đình ăn. Số tiền dư anh ta cất để dành. Người nghèo nhìn sang người đàn ông một thời giàu có kia và hả hê lắm. Cuối cùng thì cuộc đời cũng công bằng với ông. Ngày thứ hai, người nghèo vốn tính chăm chỉ đã dậy từ rất sớm để đi đào than. Mãi khi mặt trời đã quá con sào vẫn chưa thấy người giàu xuất hiện. Người nghèo thấp thỏm đứng trong thâm tâm người nghèo, ông thoáng chút ân hận vì đã lỡ ước đẩy người hàng xóm. Chẳng hại ai bao giờ của mình vào thế khốn cùng. Nhớ người giàu không thể giàu sang trở lại thì vợ con ông ấy biết lấy gì để ăn. Mặt trời đã hơi ngã về Tây, trời dịu mát dần thì người giàu mới xuất hiện cùng hai người nghèo khác to lớn khỏe mạnh. Người giàu đứng một bên chỉ đạo, chẳng mấy chốc hai người kia đã đào được 2 xe than đầy. Người nghèo ngẩn ngơ đứng nhìn. Khi xe than đã đầy 2 xe, người nghèo thấy người giàu giao than cho hai người nghèo kia rồi lấy tiền bỏ túi.
Sáng hôm sau, người nghèo cũng không thấy người giàu đâu cả, cũng không thấy hai người kia đâu. Buổi chiều, khi mặt trời vừa ngã bóng đàn tây, trời râm mát, người giàu và hai người đàn ông kia xuất hiện. Lần này, lão nhà giàu còn mang theo lồng gà con và nhiều thứ lỉnh kỉnh khác. Hai người nghèo kia cứ mặc sức đào than, lão nhà giàu thì đóng đóng chai chai gì đó gần túp liều tranh. Đến chiều tà, cũng như hôm qua, hai người nghèo kia đã đào được 2 xe than đầy ắp. Lão nhà giàu cũng đã quay xong một khu vực có vẻ là chỗ nuôi gà. Lão nhà giàu giao than cho hai người nghèo kia nhận tiền về cho mình. Ngày thứ tư, thứ năm, thứ sáu cũng vậy. Cứ mỗi ngày, người đàn ông nghèo cố hết sức từ sáng đến tối cũng chỉ đào được một xe than. Tối mịt mùng còn Hải đem đi bán lấy tiền mưu sinh. Còn nhóm của người giàu đào được 2 xe, lão lại chẳng mất công xuống núi đi bán. Ba tháng trôi qua, bầy gà của lão nhà giàu nhiều dần, lớn dần. Người giàu cũng cải tạo nhiều mảnh đất nhỏ, đã khai thác hết than thành những mảnh vườn nhỏ xinh với nhiều loại rau. Còn người nghèo, cuộc sống vẫn vậy, mỗi ngày một xe than là đã kiệt hết sức già, cuộc sống chỉ đủ mưu sinh. Lờ mờ hiểu được vì sao người giàu giàu có hơn mình, biết mình đã thua nhưng không dám thừa nhận. Người nghèo quyết định đi gặp người giàu hỏi chuyện. Hai người xúc than cho anh là ai vậy? À, tôi thuê lão A, lão B đang làm thuê cho ông chủ cửa hàng than dưới phố. Anh lấy tiền đâu mà thuê họ thế? À, tôi gặp ông chủ hàng than và thỏa thuận xong xuôi giá cả mua bán. Tôi hỏi ông chủ thu mua than có người đào than không, thì ông ấy bảo cửa hàng ông có thuê lão A, lão B làm công buổi sáng, buổi chiều đang trổ việc. Họ ở ngay cạnh hiệu than của tôi, buổi chiều đang trổ việc. Thế là tôi hỏi họ có muốn đào than thuê cho tôi mỗi buổi chiều và mang than xuống núi giao cho ông chủ hiệu than không. Họ đồng ý. Người nghèo ồ lên một tiếng, tôi đào cả ngày chỉ được có một xe than, sao ông thuê họ có nửa ngày mà họ đào hay quá vậy? À, hôm đầu tiên đào tôi nhận ra buổi sáng chỗ này rất nắng, đào vã mồ hôi chẳng được gì nhiều. Nếu dành sức đào buổi chiều râm mát thì sẽ hiệu quả hơn. Hơn nữa, buổi sáng chợ đông người, tôi xuống phố tìm cơ hội kinh doanh mới. Người nghèo lại ồ lên một tiếng, thế bầy gà này? Khi tôi xuống phố thì thấy rằng người ta đang thích ăn thịt gà đồi nuôi thả tự nhiên. Tôi có nguyên cả quả núi nên nuôi thử một ít. Ở đây nguồn thức ăn tự nhiên cũng nhiều, chỉ phụ thêm chút thức ăn khác cho gà. Với lại phân gà có thể dùng để bón cho mấy vườn rau kia, cũng đỡ đi ít đồng. Tiền rau hàng ngày may mắn có khi còn dư để bán. Người đàn ông nghèo luôn miệng xin lỗi và cảm ơn người giàu. Trong sự ngạc nhiên của người giàu, vì người giàu cũng không hiểu vì sao người đàn ông kia lại xin lỗi mình.
Một thời gian sau, số tiền thu được từ bán than và bán gà, anh ta lại chuyển sang buôn bán bất động sản. Nên chẳng mấy chốc, anh này trở lại thành một người rất giàu có. Người nghèo cũng thoát cảnh nghèo, cuộc sống no đủ hơn nhờ học theo những gì người giàu đã dạy. Người nghèo thì chẳng dám oán trách ông trời nữa, ông thầm cảm tạ ông trời đã cho ông gặp được người giàu và dạy cho ông nhiều bài học quý giá. Bài học rút ra ở đây là gì? Có thể nhận thấy rằng mấu chốt của sự thành công không phải nằm ở chỗ bạn đã tận sức làm được bao nhiêu việc, mà là ở chỗ bạn có thể đầu tư số tiền mình đang có để từ số tiền nhỏ sinh ra số tiền lớn hơn mà không phải làm việc quá vất vả. Sử dụng đòn bẩy là dùng nền tảng vốn có của bạn, mượn thêm công sức của người khác, mượn khả năng của người khác, mượn sức lực của cả một hệ thống phục vụ cho mình. Biết thời gian nào làm việc gì là hiệu quả nhất và tận dụng tối đa nó. Đừng ôm đồm việc không cần thiết cho mình. Trả thêm một chút cho người làm thuê để họ tiện đường mang than xuống núi giao cho người mua, cảm phải tốt hơn nhiều là mất cả buổi đi xuống núi trở về hay sao? Nghiên cứu kỹ những thứ mình đang có và tận dụng nó triệt để. Có đất trống không nuôi gà, canh tác chẳng phải phí quá sao? Người giàu thường chính là những người thường có tư duy theo kiểu đầu tư này. Họ bắt đồng tiền làm việc liên tục ngay cả khi họ đang ngon giấc ngủ đi du lịch đâu đó. Ngược lại, thực tế thấy những người nghèo thường có suy nghĩ rất đóng khung, chỉ biết sử dụng đồng tiền kiếm được hôm nay cho ngày hôm nay hoặc để đồng tiền ngủ yên một chỗ. Sự khác biệt ở đây là người giàu có trí tuệ. Để có được trí tuệ thì trong Phật giáo có 3 phương pháp: văn, tư, tu. Văn là nghe, học hỏi từ lý thuyết. Tư là nghĩ. Sau khi nghe, học từ lý thuyết, cần suy nghĩ có đúng sự thật, có đúng với thực tế không, phải biết trắc lọc, không nên chỉ rập khuôn. Tu là sửa. Khi suy ngẫm, vận dụng lý thuyết vào thực tế và tự mình kiểm chứng lý thuyết. Văn, tư, tu được xem như 3 mắt xích gắn liền và hỗ tương cho nhau trong quá trình giúp bạn nâng cao kỹ năng, có trí tuệ, biến kiến thức của người khác thành của mình. Ví dụ, bạn tham gia một khóa học về phát âm tiếng Anh, bạn nghe thầy cô đọc, xem video phát âm nhiều lần, đó chỉ mới là văn, tức là học lý thuyết. Nếu bạn không suy nghĩ, cảm nhận bằng tai, hiểu được cách đặt đúng răng môi lưỡi vào đúng vị trí, tức là chưa có tư duy ở đây. Sau đó bạn chỉ nghĩ đến khó khăn trong việc luyện tập, không vận dụng lý thuyết học được, nghĩa là bạn chưa có tu thực hành. Như vậy, tu của thầy cô chính là văn của người học. Cũng như khi bạn nghe chia sẻ kinh nghiệm của người thành công hay học được sai lầm của người khác, tức là tu của người này trở thành văn của người kia. Tóm lại, tư duy là rất quan trọng. Từ tư duy sẽ đến tầm nhìn gần hay xa là do khả năng tư duy, trình độ học vấn, lý luận, trải nghiệm, thực tiễn, rèn luyện, học hỏi, đúc rút kinh nghiệm, tổng kết thực tiễn mà tạo nên. Mình xin kết thúc video tại đây. Cảm ơn các bạn đã xem video của mình.